Thưa quý vị, thượng nghị sĩ tiểu bang New Mexico, John Pinto đã qua đời và hưởng thọ 94 tuổi. Chuyên gia giải mã thông điệp thời chiến, kim thượng nghị sĩ tiểu bang New Mexico, John Pinto, đã vừa nhắm mắt lìa đời vào ngày thứ Sáu 25 tháng 5, hưởng thọ 94 tuổi. Ông đã ra đi tại thành phố Gallup trong vòng tay yêu thương của gia đình. Chính trị gia thuộc đảng Dân Chủ John Pinto đã phục vụ trong Thượng viện New Mexico kể từ năm 1977. Ông là một trong số những binh sĩ thủy quân lục chiến từng được giao nhiệm vụ truyền tải thông tin trong thời Thế chiến thứ hai. Đây là loại ngôn ngữ đặc biệt dùng để liên lạc trong các trận chiến then chốt trên Thái Bình Dương năm xưa. Thống đốc của tiểu bang New Mexico đã yêu cầu hạ kỳ để tưởng nhớ tới người hùng John Pinto mà mọi người yêu mến.